Nguyện thứ 44, nếu tôi được thành Phật mà các Bồ Tát ở thế giới phương khác nghe danh hiệu tôi, vui mừng, hớn hở, tu hạnh Bồ Tát, trọn đủ công đức. Nếu không được như vậy, tôi không chịu thành Phật. Nguyện thứ 45, nếu tôi được thành Phật mà các Bồ Tát ở thế giới phương khác nghe danh hiệu của tôi đều được phổ đẳng tam muội rồi trụ vào tam muội đó cho đến khi thành Phật, thường được thấy chư Phật chẳng thể nghĩ bàn. Nếu không được như vậy, tôi không chịu thành Phật. Nguyện thứ 46, nếu tôi được thành Phật mà các Bồ Tát trong cõi nước tôi muốn nghe pháp gì đều theo chí nguyện của mình tự nhiên được nghe. Nếu không được như vậy, tôi không chịu thành Phật. Nguyện thứ 47, nếu tôi được thành Phật mà các Bồ Tát ở thế giới phương khác nghe danh hiệu tôi mà chẳng tới được bậc bất thoái chuyển, tôi không chịu thành Phật. Nguyện thứ 48, nếu tôi được thành Phật mà các Bồ Tát ở phương khác nghe danh hiệu tôi mà chẳng được ba đức nhẫn, âm hưởng nhẫn, nhu thuần nhẫn và vô sinh pháp nhẫn, đối với các pháp của Phật mà không chứng được bậc bất thoái chuyển, tôi không chịu thành Phật. Nam mô A Di Đà Phật.
Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát. Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Thái Thế Đại Hải Chúng Bồ Tát. Kính lạy Phật Di Đà. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện. Con nay xin phát nguyện. Thường niệm danh hiệu Ngài. Thường niệm danh hiệu Ngài. Hôm nay và mãi mãi. Hôm nay và mãi mãi. Kính lạy Phật Di Đà. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện. Con nay xin phát nguyện. Thường niệm danh hiệu Ngài. Thường niệm danh hiệu Ngài. Cho trí sáng tâm khai. Cho trí sáng tâm khai. Kính lạy Phật Di Đà. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện. Con nay xin phát nguyện. Thường niệm danh hiệu Ngài. Thường niệm danh hiệu Ngài. Sống an vui tự tại. Sống an vui tự tại. Kính lạy Phật Di Đà. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện. Con nay xin phát nguyện. Thường niệm danh hiệu Ngài. Thường niệm danh hiệu Ngài. Không ác ý với ai. Không ác ý với ai. Kính lạy Phật Di Đà. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện. Con nay xin phát nguyện. Thường niệm danh hiệu Ngài. Thường niệm danh hiệu Ngài. Luôn nói lời từ ai. Luôn nói lời từ ái. Kính lạy Phật Di Đà. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện. Con nay xin phát nguyện. Thường niệm danh hiệu Ngài. Thường niệm danh hiệu Ngài. Không gây khổ cho ai. Không gây khổ cho ai. Kính lạy Phật Di Đà. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện. Con nay xin phát nguyện. Thường niệm danh hiệu Ngài. Thường niệm danh hiệu Ngài. Hằng trì trai giữ giới. Hằng trì trai giữ giới. Kính lạy Phật Di Đà. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện. Con nay xin phát nguyện. Thường niệm danh hiệu Ngài. Thường niệm danh hiệu Ngài. Luôn nhẫn nại khoan dung. Luôn nhẫn